Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn cái món bánh ngon được kết hợp với dừa rám nạo nè, đường thốt nốt, bên trong bánh dẻo mềm thơm phức, làm cũng dễ và nhanh nữa. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Trước hết đó là mình dùng ở đây 300g bột nếp nha, bột nếp loại nào cũng được hết. Còn bên này là 300g dừa rám mình nạo nhỏ ra. Dừa phải là rám vỏ, đừng có đen quá, đen khô là mình ăn nó sẽ bị sạm không ngon. Mình có tiếp là một ít muối, thêm ống vani cho nó thơm bánh. 200g đường thốt nốt nha, cái loại viên viên vậy nè, hoặc là dạng nước cũng được nữa. Tỷ lệ là 200 là mình thấy vừa ngọt ngon. Rồi bây giờ sẽ cho hết 2 chén bột nếp vào trong thau 300g. Tiếp theo các bạn sẽ cho muối vô. Vani thì có dạng bột hoặc là dạng nước thì các bạn cứ dùng nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho dừa nè, tỷ lệ là 1 dừa và 1 bột nếp. Dừa nạo ra xong là mình làm luôn, cho nó cái độ ẩm nó dừa đó, nó không có bị quá khô. Nếu mà khô quá là nó sẽ bị khô bánh không ngon. Rồi bây giờ mình sẽ bóp cái phần bột và dừa này ra, bóp cho nó tơi đều ra, không có cần phải thêm nước gì hết ha. Tỷ lệ 1 bột và 1 dừa. Dừa thì có nước chứ không phải là dừa xác không. Ở trong cái phần dừa này nó đã béo ngon rồi, kết hợp thêm cái xác dừa này nữa, nó béo và ăn vào cái bánh nó có độ giòn giòn sực sực á, hòa quyện với phần bột nếp nó dẻo ngon. Ăn cùng với đường thốt nốt với các bạn, nó thơm phức mà nó ngọt đậm đà. Mình trộn chút xíu thì mình thấy bắt đầu bột và dừa nó cũng tơi ra nè, phải trộn cho nó thật là tơi luôn mới được ha. Bột mình trộn vậy là được rồi nè, nó tơi xốp rồi, nó phải xốp vậy ha, nó tơi ra chứ nó không có được ẩm. Nếu mà nó ẩm chút nữa mình hấp lên nó sẽ bị nhão, còn nó khô quá thì hấp nó cũng lâu chín á. Càng tơi xốp là càng ngon, không có cần phải lọc qua rây gì đâu, cứ trộn đều chút xíu là nó xốp giống y như mình trộn cái bánh ống á. Nó phải xốp xốp mà không có cần dùng nước, nó càng xốp là càng ngon. 2 nguyên liệu đã làm xong. Quay qua bên đây thì bây giờ mình đi xắt cái phần đường thốt nốt ra. Các bạn xắt ra nhỏ nhỏ, càng nhuyễn là càng ngon, tại vì một chút mình sẽ cho vào chính giữa hai cái lớp bột bánh á, nên là xắt nhỏ nó mới đều, không có cần phải sấy hay là thắng gì hết, cho nên nó là cho trực tiếp vào trong cái phần bột luôn. Các bạn hấp lên đường nó tan ra, nó thấm vào trong bánh là bánh nó ngon. Cái đường thốt nốt này mình làm cái độ ngọt nó cũng vừa đó, nó không có bị quá gắt, và khi mà làm vào trong bánh nó cũng màu đẹp. Còn các bạn không làm đường thốt nốt thì mình làm đường chải cũng được ha, loại đường mía đó, cái màu nó cũng đẹp lắm. Thì ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết đó, nếu các bạn có nhu cầu muốn mua thì bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Bắt đầu mình dùng cái khuôn này là khuôn inox 22 nha. Các bạn cứ rắc cái phần bột nếp vô, càng xốp là càng ngon nha, không có đè dẻ gì hết, cứ rắc vô từ từ vậy nè, rắc rải nó đều. Mình sẽ chia ra làm 2 lớp, một lớp ở bên dưới và một lớp ở bên trên, còn lớp chính giữa là sẽ cho cái lớp đường á. Cứ rắc thật là đều. Đường này mình cho vào là nó sẽ ngọt đậm đà luôn, nhưng mà nếu mà các bạn nào ăn ít ngọt hơn cũng có thể giảm lại, không sao hết nha. Cứ cho hết một lớp dừa và bột nếp. Kế tiếp đó thì mình sẽ lấy đường, mình sẽ rắc đều lên luôn, không có đè dẻ gì hết. Đè dẻ là khó chín lắm, chút bánh ra nó sẽ bị dẻo á, nó không được xốp. Rồi rắc đều đều vô. Chắc đường này hơi nhiều quá, mình sẽ chừa lại một ít quá các bạn ha, ngọt quá ăn cũng ngán lắm. Mình sẽ chừa lại một ít đường đi, còn lại thì mình cho vô. Rắc thật là mỏng và nó đều. Đường thốt nốt, đường chải hoặc là đường mía, chứ đường cát là vô màu nó không đẹp đâu. Còn nếu mà các bạn làm đường cát á, là mình trộn trực tiếp vào trong phần bột với dừa luôn á, chứ không cần phải làm lớp vậy, thì sở thích ha. Cuối cùng là một lớp bột dừa nữa nè. Một lớp bột còn lại mình cũng rắc đều lên, nhớ là phải rắc cho nó xốp, không được đè dẻ. Cái khuôn này mình thấy với cái lượng bột này là nó vừa luôn.
Bên kia thì mình bắt sẵn nồi nước sôi đi, chút nữa mình sẽ đem bánh lên hấp để dễ tính thời gian. Dang cho nó thật là mỏng cái lớp bột dừa ra, hoặc là các bạn gõ nó xuống chút xíu để cho nó giã, chứ nó đừng có đè là nó sẽ bị giã bánh. Rồi bây giờ sẽ bắt lên trên bếp mình hấp luôn. Nước trong nồi sôi thì dễ tính thời gian, các bạn sẽ đậy kín nắp, mình hấp khoảng nửa tiếng đồng hồ nha, với lửa trung bình là bánh nó chín nè. Trong thời gian hấp thì các bạn cũng có thể xả hơi nước 2 đến 3 lần để cho nước nó đừng có đọng ở trên cái khuôn, nó dễ bị nhão bánh. Bánh lấy ra thơm phức cái mùi đường thốt nốt và cái mùi dừa các bạn. Thơm quá chừng luôn á. Thơm cái mùi giống y như là bánh ít nhân dừa luôn á. Nó có dừa, nó có đường thốt nốt nè. Bánh này mình đã để cho nó nguội sẵn rồi. Nguội á là mình lấy nó ra nó dễ lắm, nó tróc, nó không có bị dính khuôn gì đâu. Cái phần đường mình cho hơi nhiều nên nó dính ở xung quanh cái khuôn nè. Các bạn lấy xung quanh ra rồi mình ấp ngược nó ra là nó dễ. Đây, bánh ngon quá ha. Hôm trước mình đã chia sẻ cái bánh này có thêm khoai lang tím á, nên là màu sắc cũng đẹp. Hôm nay là mình dùng trực tiếp với dừa và bột luôn, không có khoai lang thì bánh nó sẽ dẻo nhiều hơn, còn có khoai lang á, thì nó có cái độ mềm nhiều, nó xốp và nó xốp mềm. Lấy khuôn bánh ra rồi bây giờ mình sẽ cắt miếng. Bánh này nó dẻo dẻo, nếu mà các bạn chưa ăn thử cũng có thể làm thử nha. Nếu mà mới làm á thì mình làm ít thôi, làm thấy ngon á thì hãy tăng liều lượng lên, cứ tỷ lệ 1 bột 1 dừa là ngon à. Còn phần đường thì tùy ý thích, muốn ăn ngọt nhiều hay ngọt ít thì mình cứ cho thôi, chứ không có cần phải chính xác gì hết á. Bánh dẻo mềm, bên trong có phần nhân đường á, nhìn nó cũng bắt mắt hơn ha. Thơm lắm các bạn, thơm nhất chính là cái mùi dừa. Bánh dừa giống như y như cái nhân dừa mà làm bánh ít. Đường thốt nốt cũng thơm nữa. Bánh ngọt đậm đà, thơm phức. Ăn cái này á, uống thêm ly nước trà nữa ha. No nê luôn á, không ngán. Ăn ngọt cái uống nước trà nó vừa thanh lọc mà nó vừa chống ngán. Làm sẵn cứ để yên là xế á, lấy ra các bạn thưởng thức, rất là tuyệt vời luôn á. Dễ làm, không cần phải nhồi bột gì hết á, chỉ cần trộn bột thôi, ra có chút xíu thời gian thôi à. Giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm ở trong kênh mình có bán á, mua ủng hộ mình với ha. Xin cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.